Xin chào các bạn, trên tay mình là một con camera iMount bị ngoại tuyến. Lỗi này là một lỗi thường xuyên gặp trên camera iMount cũng như là tất cả các dòng camera khác. Nó thường xuyên xảy ra khi mà các bạn thay đổi mật khẩu Wi-Fi này, hoặc là các bạn di chuyển camera iMount từ nhà này qua nhà khác, hoặc là các bạn thay đổi nhà mạng Internet thì lỗi này chắc chắn các bạn sẽ gặp. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta có thể khắc phục lỗi camera bị ngoại tuyến tại nhà mà không cần phải gọi thợ. Trường hợp 1, khi mà các bạn mở app camera iMount lên, chúng ta phát hiện ra là camera iMount vẫn còn ở trên tài khoản và nó hiển thị là ngoại tuyến như thế này. Chúng ta kiểm tra trên camera thì thấy có cái đèn xanh lục đang chớp rất là đều, chứng tỏ là con camera này nó đang bị mất kết nối với Wi-Fi. Thao tác để chúng ta có thể kết nối lại camera với app iMount Lite như sau. Các bạn lưu ý cho mình là chúng ta phải sử dụng điện thoại là tài khoản chính. Cái tài khoản đầu tiên add cái con camera này thì mới làm được. Còn các tài khoản chia sẻ, tức là nó có cái hình chia sẻ, là chúng ta không làm được nha. Chúng ta sẽ sử dụng trên cái điện thoại chính thôi. Rồi chúng ta cầm điện thoại chính lên. Sau đó là trên camera iMount này, chúng ta sẽ kéo lên, chúng ta giữ đè vào nút reset. Camera iMount A32, cái nút reset của nó nằm kế cái khe thẻ nhớ luôn. Còn trên các dòng camera giống như là con Q2e này thì cái nút reset của nó sẽ nằm ở phía đằng sau con camera. Đối với dòng F32, cái nút reset nó nằm ở phía dưới con camera. Thì các bạn cứ kiếm cái nút nào nó có cái chữ reset, chúng ta bấm nhé. Chúng ta bấm vào, nó kêu tít một cái, con camera nó sẽ khởi động lại. Trên này nó sẽ treo cái đèn đỏ này, anh em thấy không? Rồi anh em chờ một lát, nó sẽ chuyển qua cái đèn màu xanh lục nhấp nháy là chúng ta sẽ tiến hành tiếp. Đây, đã chuyển sang đèn xanh lục nhấp nháy rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ quay lại điện thoại. Ở trên điện thoại thì chúng ta sẽ bấm vào con camera. Chúng ta chọn vào nút cài đặt góc trên cùng bên phải hình lục giác, kéo xuống dưới cùng. Tại sao phải thực hiện ở trên cái điện thoại chính? Tại vì điện thoại chia sẻ các bạn kéo xuống nó không có cái nút mạng này đâu. Chúng ta bấm vào. Rồi, ở đây nó hỏi gì chúng ta cứ bấm tiếp. Ở đây nó hỏi là đèn led nhấp nháy chậm màu xanh lục. Đây chúng ta thấy đèn led nhấp nháy chậm màu xanh lục này, chúng ta tích ok là đã nhấp nháy, chúng ta chọn tiếp. Rồi, cái bước này là yêu cầu chúng ta phải đặt thiết bị gần với bộ phép Wi-Fi thì chúng ta chọn ok. Rồi, đây là giao diện kết nối Wi-Fi này, chúng ta sẽ bấm vào cái nút hai chiều, chúng ta chọn về Wi-Fi 2.4, cái Wi-Fi mới của chúng ta chọn vào cái Wi-Fi. Rồi, sau đó là chúng ta sẽ thay đổi cái mật khẩu Wi-Fi. Đó, chúng ta sẽ nhập mật khẩu Wi-Fi mới nha. Đừng nhập lại mật khẩu Wi-Fi cũ, nó không kết nối được đâu. Rồi chúng ta tích luôn nút nhớ mật khẩu và chúng ta chọn tiếp theo. Các bạn chờ trong giây lát thì cái con camera này nó sẽ tự động kết nối lại với app. Cái đèn xanh lục ở đây nó sẽ đứng yên này, tức là con camera này nó đã kết nối với Wi-Fi thành công. Đó, thêm thiết bị thành công. Sau đó chúng ta chọn vào nút đã thực hiện. Rồi chúng ta kiểm tra lại, chúng ta sẽ có bấm con cam này. Đó, coi lại bình thường rồi nè, anh em thấy không? Tới đây là 90% là các bạn đã kết nối được camera iMount với app rồi. Trước khi qua trường hợp thứ hai thì các bạn nhớ giúp mình một like và một đăng ký kênh để mình có động lực làm các video tiếp theo nhé. Rồi chúng ta sẽ tới trường hợp thứ hai, đó là trường hợp trên tay mình đây. Các bạn truy cập vào camera iMount trắng trơn, không thấy con camera đâu nữa, và camera thì đang nhấp nháy đèn xanh lục. Lúc này thì các bạn sẽ kết nối camera iMount như một cái con camera mới vậy. Chúng ta sẽ truy cập vào dấu cộng trên cùng này, chúng ta chọn quét mã QR code. Sau đó là chúng ta sẽ quét vào cái mã. Như con A32 này mã nó làm gì đít. Còn các bạn có thể kiếm ở trên thân con camera, bất kỳ một cái dòng nào nó sẽ có cái mã này. Cứ kiếm rồi chúng ta quét thôi là được. Rồi kết nối một cách bình thường giống như các bước. Xong. Đó, các bạn đã kết nối thành công con camera iMount với app iMount Lite. Mở cho các bạn xem này. Đó. Chúng ta đến với cái cách thứ ba, cũng là cách nâng cao anh em thợ người ta xài nhiều. Đó là khi mà gặp tình trạng camera bị ngoại tuyến, tương tự như cái trường hợp 1 đó, ngoại tuyến này, đèn chớp này, thì các bạn sẽ lại cái chỗ mà đầu kết nối tivi hoặc là máy tính ấy. Các bạn sẽ gỡ cái cọng dây ở chỗ cái đầu kết nối tivi đây. Hoặc là nhà nào có sẵn dây LAN thì chúng ta có thể tự cắm một đầu vào modem, đầu kia thì chúng ta sẽ cắm vào con camera. Đối với các dòng có cổng LAN thì chúng ta làm được cách này nhé. Sau khi cắm vào thì con camera nó sẽ tự động săn, kết nối lại liền luôn, thấy không? Đỡ được bao nhiêu là bước nếu như chúng ta có dây LAN. Kết nối lại liền luôn này. Rồi, sau đó là khi có cái mạng kết nối lại rồi thì chúng ta cũng vào cài đặt. Chúng ta chọn mạng. Rồi chúng ta sẽ đổi lại cái mạng Wi-Fi.
Nếu như mà các bạn có thể làm được bước này thì bước này nó sẽ đỡ được cho các bạn một bước bấm cái nút reset trên camera. Nó sẽ giúp cho các bạn là lưu được tất cả các cài đặt thông số của cái camera trước đấy mà chúng ta không cần phải cài đặt lại. Mình vừa hướng dẫn các bạn cách reset camera iMail khi mà camera iMail bị ngoại tuyến trong các trường hợp là bị mất kết nối với Wi-Fi. Tuy nhiên, nếu như con camera của các bạn bỗng nhiên vào một ngày đẹp trời các bạn không tác động gì tới Wi-Fi, các bạn không di chuyển nó mà bỗng nhiên nó bị ngoại tuyến thì các bạn phải khắc phục theo một cái hướng khác. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé.